Đá là tập hợp tự nhiên của một hay nhiều khoáng chất kết hợp lại với nhau, cho nên các Pokemon hệ đá cũng thường sở hữu khả năng phòng thủ cao cùng những đòn tấn công vật lý mạnh mẽ. Ok, chào mừng mọi người đã đến với kênh Drapapedia. Rất vui khi gặp lại mọi người. Mình là Naito, thực tập sinh nghiên cứu về Pokemon, và đây là cộng sự của mình, Rotom. Hôm nay mình xin gửi đến mọi người video tổng quan về hệ đá, một hệ đại diện cho sự rắn rỏi. Những thông tin sau đây là sự tổng hợp nên khó tránh thiếu sót. Rất mong sẽ được mọi người góp ý ở phần bình luận bên dưới. Đây cũng là lời mời gọi dành cho những bạn chưa đăng ký kênh. Hãy nhớ ta đăng ký để không bỏ lỡ những nội dung sắp tới. Không mất thời gian nữa, chúng ta cùng xem video thôi nào. Sau khi thế hệ 9 đã ra mắt đầy đủ các bản game, hệ đá cũng chỉ hơn hệ đất một Pokemon, chiếm 7,78% tổng số Pokemon, trở thành hệ hiếm thứ 7 sau hệ đất và trước hệ thép. Thế hệ 3 giới thiệu nhiều Pokemon hệ đá nhất với 12 loài, trong khi đó thế hệ 7 giới thiệu ít Pokemon hệ đá nhất, chỉ có 5 loài. Dù được giới thiệu từ thế hệ 1 nhưng phải đến thế hệ 2 mới xuất hiện Pokemon thuần hệ đá đầu tiên, đó là Sudowoodo. Hệ đá đã kết hợp với hầu hết mọi hệ khác, đông đảo nhất là với hệ nước, 12 loài. Song cho tới nay, hệ đá vẫn chưa kết hợp với hệ ma và hệ thường. Và hiện đây cũng là hệ duy nhất vẫn chưa kết hợp với hệ ma, trong khi không thiếu Pokemon có tạo hình phù hợp với song hệ này. Những Pokemon hệ đá có tiến hóa Mega gồm Aerodactyl, Tyranitar, DNC, Paparaco và Glimmora. Hệ đá đồng hạng với hệ băng về số lượng Mega ít nhất với 5 Pokemon cho mỗi hệ. Tuy nhiên, hệ đá lại có nhiều Pokemon có khả năng tiến hóa Mega hơn hệ băng, vì Aggron mất hệ đá sau khi Mega. Hệ đá có hai Pokemon sở hữu hình dạng Gigantamax khổng lồ là Colossal và Dreadnought. Những dạng vùng miền có hệ đá bao gồm nhà Alolan Golem, nhà Hisuian Arcanine và Hisuian Avalok. Phần lớn Pokemon hóa thạch đều mang hệ đá hoặc một phần hệ đá. Điều này có lẽ bắt nguồn từ việc hóa thạch ngoài đời thường được tìm thấy trong các lớp đá cũng như quá trình hình thành của chúng. Riêng 4 đứa này là ngoại lệ. Đa phần các Pokemon hệ đá là sống trên vùng núi hoặc các hang động. Chúng có toàn bộ cơ thể được cấu tạo từ đá hoặc một phần cơ thể được đá bao phủ, nhưng có lẽ do sở hữu cơ thể nặng nề nên đa phần trong số chúng đều rất chậm chạp. Mặc dù các Pokemon hệ đá có cơ thể đồ sộ và phòng thủ vật lý cao, nhưng ở mặt phòng ngự nó chỉ kháng được 4 hệ không mấy được sử dụng nhiều, đó là hệ thường, độc, lửa và bay. Tính ra kháng được hệ lửa đã là một điểm sáng, vì tới chính nó còn không tự kháng được chính mình, cũng như không kháng được bọ, dù là hệ khắc chế được hệ bọ. Hệ đá yếu thế trước các hệ phổ biến như giác đấu, đất, thép, cỏ và nước. Hệ này đồng hạng với hệ cỏ về số lượng điểm yếu khi đứng riêng lẻ với 5 điểm yếu. Tuy nhiên khi kết hợp chúng trên cùng một Pokemon thì giảm còn 4 điểm yếu. Các chiêu hệ đá còn gây sát thương siêu hiệu quả lên 4 trong 5 hệ mà hệ cỏ yếu, ngoại trừ hệ độc. Về mảng tấn công, hệ đá có vẻ vớt vát được chút xíu, nó khác được hệ lửa, băng, bọ và bay. Bị kháng với 3 hệ là đất, giác đấu và thép. Tuy bị kháng nhưng hệ đất và hệ đá là hai hệ bổ trợ nhau rất tốt về mặt tấn công. Vì đất giúp xử lý hệ thép, trong khi hệ đá lo liệu hệ bay, cái hệ miễn nhiễm với hệ đất, và hệ băng, hệ khắc chế hệ đất. Thông tin bên lề, đặt trường hợp tồn tại một Pokemon sở hữu 18 hệ cùng một lúc thì nó sẽ nhận sát thương siêu hiệu quả từ hệ đá. Theo truyền thuyết, Regirock được tạo ra bởi Pokemon huyền thoại Regigigas từ những tảng đá, từng được con người tôn thờ, nhưng vì bắt đầu sợ hãi sức mạnh của nó nên họ đã phong ấn nó lại vào một thời điểm nào đó trong quá khứ. Từng có một câu chuyện kể rằng Terrakion cùng với các thành viên của nhóm thánh kiếm sĩ đã thách thức loài người nhằm bảo vệ các Pokemon khỏi việc mất lãnh thổ. Nó được cho là sở hữu sức mạnh phi thường và có thể phá hủy tường thành chỉ bằng một cú đánh. Pokemon huyền ảo duy nhất mang hệ đá là DNC, được cho là kết quả của một sự đột biến tự phát của Carping. Tuy nhiên, cơ chế và xác suất xảy ra hiện tượng này vẫn chưa được biết rõ. DNC được xem là vẻ đẹp tuyệt mỹ nhất trên thế giới. Có một truyền thuyết kể lại rằng nó sẽ luôn che chở cho những người bạn đồng hành của mình khỏi mọi bất hạnh. Ultra Beast đầu tiên mang hệ đá được phát hiện là Nihilego, mang định danh UB01, ký sinh. Nó sinh sống trong một thế giới khác có tên là biển sâu Ultra và đôi khi được đưa tới Alola thông qua lỗ sâu Ultra.
Mặc dù mức độ thông minh của nó vẫn chưa được biết rõ, người ta tin rằng Nihilego hành động dựa theo bản năng sinh tồn và thể hiện sự thiếu cảm xúc, thậm chí là thiếu cả ý chí riêng. Đặc điểm nổi bật nhất của loài này là khả năng ký sinh. Khi Nihilego bám vào đầu vật chủ, nó không trực tiếp điều khiển hành động của họ. Thay vào đó, nó đánh thức năng lực tiềm ẩn của vật chủ và khuếch đại chúng đến mức cực đoan. Ultra Beast tiếp theo mang hệ đá là Stakataka, định danh Yubi gạch xếp. Theo Fico, một Stakataka đơn lẻ được cấu thành từ gần 150 dạng sóng riêng biệt. Stakataka rất ghét việc có thứ gì đó nằm ở trên đầu của mình và sẽ tìm cách hất xuống một cách dữ dội. Trái lại, nếu có ai chịu được sự rung lắc đó và cưỡi nó thành công, Stakataka sẽ bình tĩnh trở lại và dành sự tôn trọng với họ. Pokemon nghịch lý cũng có hai đại diện gồm Iron Thorns, được ghi nhận đã từng xuất hiện trong một hang động nhất định ở Paldea. Iron Thorns dường như sở hữu trí tuệ cao và có thể là một dạng Tyranitar sẽ tồn tại trong tương lai 1 tỷ năm nữa. Iron Powder được cho từng là Terrakion bình thường nhưng đã bị một tổ chức phản diện cải tạo lại. Nó tích trữ năng lượng giống tia laser trong những chiếc sừng sắt như rìu và sử dụng nguồn năng lượng này để nghiền nát mọi chướng ngại trên đường đi. Steelix. Tính tới nay dòng game Pokemon đã 30 tuổi mà chỉ mới có 26 chiêu thức hệ đá, chiếm 2,78% tổng số chiêu thức hiện có, ít hơn cả hệ tiên, một hệ mới ra mắt chưa được 15 năm. Nhờ vậy mà hệ này trở thành hệ có chiêu thức hiếm nhất, theo sau là hệ rồng, hệ đất và hệ bay. Thế hệ 4 giới thiệu nhiều chiêu hệ đá nhất với 6 chiêu, còn thế hệ 6 giới thiệu đúng 1 chiêu. Khi nói đến hệ đá là phải nghĩ ngay tới dạng thời tiết bão cát, một trong 4 dạng thời tiết hiện có trong thế giới Pokemon. Có thể gọi ra bằng chiêu thức bão cát, hoặc nhanh hơn là dùng Pokemon có đặc tính nổi bão cát. Riêng là Sandaconda vẫn có thể gọi bão cát khi bị tấn công bằng đặc tính xịt cát, nhưng đặc tính này không được chủ động cho lắm. Dưới ảnh hưởng của bão cát, tất cả Pokemon hệ đá được tăng gấp rưỡi thua đặc biệt, kèm theo đó là hiệu ứng gây sát thương bằng 1/16 tổng sinh lực mỗi lượt lên những Pokemon không mang hệ đá. Hiệu ứng này cũng không ảnh hưởng với Pokemon hệ đất hoặc thép. Trong khi đang có bão cát, chiêu thức quả cầu thời tiết sẽ được đổi sang hệ đá với quy lực được tăng gấp đôi. Sát thương của chùm tia mặt trời và lưỡi đao mặt trời sẽ bị giảm đi một nửa sức mạnh. Những chiêu hồi máu như ánh trăng, ánh ban mai hay quang hợp cũng bị giảm đi lượng sinh lực phục hồi từ 1/2 còn 1/4 tổng sinh lực. Đổi lại lượng sinh lực phục hồi bằng đắp cát sẽ được tăng từ 1/2 lên 2/3. Đặc tính lực cát sẽ được kích hoạt hiệu ứng khi có bão cát, tăng 30% sát thương cho các chiêu thức hệ đá, đất và thép. Ngoài ra những đặc tính như bới cát và ẩn vào cát cũng sẽ được hưởng lợi trong dạng thời tiết này. Điểm chung là những Pokemon nào sở hữu 3 đặc tính này đều sẽ không bị nhận sát thương trong bão cát, bất chấp chúng mang hệ gì. Trước thế hệ 4, tất cả các chiêu thức gây sát thương của hệ đá đều thuần vật lý, nhưng hiện nay chúng cũng có thể là chiêu thức đặc biệt. Mặc dù các chiêu phổ biến của hệ này vẫn là các chiêu vật lý, hầu hết các chiêu này hiếm khi có độ chính xác 100%, cho nên dù mạnh thật nhưng khi sử dụng cũng phải niệm Phật dữ lắm. Gây sát thương khủng nhất phải kể đến hút đầu toát đá. Sức mạnh lên đến 150, tuy không có cái giá cần phải nghỉ một lượt, thì có cái giá là Pokemon thi triển cũng phải nhận sát thương phản lại bằng 1/2 lượng sát thương đã gây ra với đối thủ. Những Pokemon sâu đặc tính cứng đầu không cần quan tâm chi cái hiệu ứng bóp này. Yếu hơn một chút nhưng được nhiều Pokemon học hơn là đá sắc nhọn, quy lực 100 và có tỷ lệ chí mạng cao hơn bình thường. Trong đấu đôi, đá lở được ưa chuộng hơn, chiêu này có thể đánh cả hai mục tiêu và có tận 30% cơ hội gây choáng lên chúng. Nếu ăn may cả hai đứa đều choáng thì coi như trận đấu đã được định đoạt kết quả. Đá phong tỏa làm giảm một bậc tốc độ của mục tiêu khi bị đánh trúng, dù dễ trượt. Được cái cũng là bổ trợ tốt cho những Pokemon nào không học được gió rét. Số Pokemon hệ đá dùng cho mảng đặc biệt cũng chỉ đếm trên đầu ngón tay. Và ở mảng này, hệ đá chỉ có 3 chiêu, đọt luôn vị trí hệ có chiêu đặc biệt nhất. Sức mạnh đá quý, một chiêu thức tấn công bình thường, không có gì đặc biệt. Sức mạnh nguyên thủy, hữu dụng hơn một chút vì có 10% tỷ lệ tăng một bậc toàn bộ các chỉ số cho Pokemon thi triển. Cơ hội không cao nhưng có còn hơn không. Cuối cùng là chùm tia sao băng, chiêu thức cần tới 2 lượt mới có thể tấn công. Cách hoạt động tương tự như chùm tia mặt trời, chỉ khác là dù có bão cát hay không thì cũng không thể bỏ qua giai đoạn tụ lực. Dù là vậy, trong quá trình này, Pokemon sẽ được tăng một bậc công đặc biệt, giúp cho các đòn tấn công sau này của nó đều sẽ mạnh hơn hẳn. Chúng ta có thể bỏ qua khâu chịu đấm ăn soi này bằng cách cho Pokemon đeo vật phẩm thả mộc cường lực, cho phép Pokemon tấn công ngay trong lượt sử dụng chùm tia sao băng. Đây là một trang bị dùng một lần nhưng kết quả nhận lại thì vô cùng xứng đáng. Sang mặt hỗ trợ, hệ đá đóng góp cho các chiêu thức rải bẫy bằng bẫy đá ẩn. Cơ bản chiêu thức này sẽ gây sát thương bằng 1/8 tổng sinh lực lên mỗi Pokemon đảo ra sân. Đây là cạm bẫy duy nhất có thể ảnh hưởng đến cả Pokemon hệ bay. Đặc biệt trong hệ lửa bay mà dính cái bẫy này rồi là coi như xong đời cô lụ. Trong thể thức đấu đơn, chiêu thức này khiến cho những mối đe dọa phải e dè, không dám ra sân, chừng nào mấy cục đá lởm chởm vẫn còn.
Sang đấu đôi, các chiêu thức tấn công cùng lúc hai mục tiêu như quần sáng phép hay đá lở được sử dụng khá thông dụng. Và để đáp trả, hệ đá có phòng vệ diện rộng. Nó khá tương đồng với bảo vệ, chiêu này không chỉ bảo vệ Pokemon thi triển mà luôn cả đồng đội. Nhược điểm là chỉ bảo vệ trước những chiêu đánh lan, chứ gặp mấy chiêu đánh đơn mục tiêu là coi như phí một lượt. Nên để sử dụng chiêu thức này, đòi hỏi phải có khả năng phán đoán cực kỳ cao. Ở quần đảo Alola, hầu hết mọi chiêu thức hệ đá sẽ được nâng cấp thành Sơn Thạch Rung chuyển thế khi cho Pokemon đeo Rocky MZ. Dynamax tại Gala, chúng trở thành nham thạch cực đại sau khi đánh trúng mục tiêu là tạo ngay một cơn bão cát. Chỉ có Gigantamax Colossal là dùng phúng thạch Giga. Sau khi tấn công, chiêu thức này tiếp tục gây sát thương bằng 1/6 HP tối đa lên các Pokemon không mang hệ đá trong 4 lượt liên tiếp. Tera bộc phá sẽ được chuyển sang hệ đá khi được sử dụng bởi một Pokemon Tera hệ đá ở Podia. Có 3 vùng bắt đầu bằng hậu quán hệ đá là Kanto, Hoenn và Sinnoh. Brock, nhà huấn luyện Pokemon Vẫn Di Đá, chủ hậu quán thành phố Builder tại Kanto. Anh là một trong số ít những huấn luyện viên Pokemon chuyên nghiệp được nhiều người kính trọng và ngưỡng mộ. Brock hiếm khi cười hoặc mất đi vẻ nghiêm túc, nhưng khi đã cười thì rất khó dừng lại. Rosen, học sinh danh dự yêu hệ đá, quản lý hội quán Rustboro tại Hoenn. Rosen trở thành chủ hội quán là để có thể áp dụng vào thực chiến những gì mình đã học tại trường huấn luyện viên Pokemon. Tại Sinnoh, Rock The Rock, thủ lĩnh hội quán thành phố Orberth. Dù còn trẻ nhưng với vai trò giám sát mỏ than Orberth, anh luôn luôn đảm bảo mỏ than hoạt động an toàn và hiệu quả. Cha của Rogue là Byron, thủ lĩnh hội quán chuyên hệ thép. Tại vùng Kalos Range, nhà leo núi hoang dã nhưng điềm tĩnh và lạnh lùng, thủ lĩnh hội quán thành phố Sallet Range giỏi nhiều môn thể thao và là người dẫn đầu xu hướng thời trang với kiểu tóc Rolling Stones khá phổ biến với giới trẻ. Range có sự gắn bó đặc biệt với các Pokemon hóa thạch. Cùng với mẹ của mình là Melony, Gordy kẻ nghiền nát cứng như đá, điều hành sân vận động Sir Chester tại Gala. Tuy nhiên, thay vì trở thành thủ lĩnh hệ băng như mẹ, Gordy lại chọn hệ đá vì ngưỡng mộ hệ này và muốn tự tìm con đường vươn tới thành công cho riêng mình. Gordy sử dụng Pokemon hệ đá với phong cách chiến đấu vừa tinh tế vừa uyển chuyển. Ngoài việc là Kahuna của đảo Akala, Olivia còn sở hữu một cửa hàng trang sức và phụ kiện tại quê nhà Konikoni. Dù được chọn làm Kahuna khi còn rất trẻ, Olivia luôn cho rằng mình là một cô gái bình thường. Về sau, cô ấy trở thành thiên vương đầu tiên của liên đoàn Alola. Và đó là thông tin về hệ đá trong thế giới Pokemon mà mình muốn gửi đến mọi người. Hy vọng là sẽ giúp mọi người có thêm những thông tin thú vị về cái hệ tuy chậm chạp nhưng mạnh mẽ này. Nếu mọi người thấy video hữu ích thì cho mình xin một lượt like, share và đăng ký nha. Cảm ơn mọi người đã xem hết video. Và giờ thì hẹn gặp lần sau. Bye!